Ngày xưa, hồi những năm 80, 90 và thậm chí là đầu những năm 2000, Trung Quốc nổi tiếng với danh xưng là vua copy. Đi đâu người ta cũng nói, Trung Quốc toàn làm hàng nhái thôi. Điện thoại thì nhái Nokia, quần áo thì nhái Gucci, đồ chơi thì nhái Lego, thậm chí cả xe hơi cũng có bản sao. Ở Việt Nam mình hồi đó cũng thế, những đồ made in China đầy chợ, rẻ thì rẻ, nhưng được vài hôm dùng là hỏng. Quả thật là rẻ mà không bền, và ai cũng bảo Trung Quốc chỉ biết ăn cắp ý tưởng của Tây, của Mỹ rồi làm rẻ hơn, rồi bán đầy đường. Khi đó, Trung Quốc mới mở cửa sau cải cách kinh tế của Đặng Tiểu Bình vào năm 1978, nền kinh tế còn yếu, công nghệ thì tụt hậu so với phương Tây cả thế kỷ. Năm 1980, GDP của Trung Quốc chỉ có 191 tỷ đô la Mỹ, trong khi Mỹ lúc đó đã là 2,8 nghìn tỷ đô la Mỹ, chênh lệch khủng khiếp. Họ không có vốn, không có kỹ thuật, không có gì để cạnh tranh cả, nên cách nhanh nhất để chen chân vào thị trường toàn cầu là làm hàng nhái. Nếu mà mình không có gì ở trong tay thì mình cũng phải tìm cách để sống sót trước đã. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, chuyện nhái của Trung Quốc không phải lúc nào cũng là ăn cắp trắng trợn. Nhiều khi họ cũng có mua bản quyền hẳn hoi rồi cải tiến thêm chút đỉnh cho hợp túi tiền của người tiêu dùng. Ví dụ điện thoại nhái hồi đó, họ không chỉ nhái mà còn làm ra những phiên bản rẻ hơn, thêm những tính năng như là đèn pin, radio để những người dân ở nông thôn dùng được. Cái này cũng là một dạng sáng tạo dù chưa phải là đột phá cho lắm. Và làm hàng nhái này cũng giúp Trung Quốc học hỏi được rất nhiều. Họ không chỉ sao chép mà còn mổ xẻ, phân tích rồi tìm cách làm sao để sản xuất nhanh hơn, rẻ hơn. Nói chung là họ cũng biết tận dụng cơ hội để học hỏi. Đến khoảng những năm 2000, Trung Quốc bắt đầu có những bước chuyển mình rõ rệt. Họ không chỉ dừng lại ở việc copy nữa mà bắt đầu cải tiến. Rồi từ cải tiến, họ nhảy sang sáng tạo. Một trong những dấu mốc lớn nhất là năm 2006, khi chính phủ Trung Quốc tung ra chiến lược được gọi là đổi mới sáng tạo độc lập. Họ nhận ra không thể cứ phụ thuộc vào phương Tây mãi được, phải tự làm chủ công nghệ. Từ đó họ đổ tiền khủng vào nghiên cứu và phát triển, hay còn gọi là R&D. Số liệu gần đây cho thấy, năm 2000, chi tiêu R&D của Trung Quốc chỉ chiếm 0,9% GDP. Nhưng đến năm 2020 thì tăng lên là 2,4% GDP, tương đương với khoảng 400 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. So với Mỹ thì vẫn chưa bằng, Mỹ chi khoảng 3% GDP, nhưng tốc độ thì tăng rất nhanh và cũng đầy quyết tâm. Cái hay của Trung Quốc là họ không chỉ đổ tiền mà còn xây dựng cả một hệ sinh thái để hỗ trợ đổi mới sáng tạo. Từ những trường đại học, viện nghiên cứu đến các khu công nghiệp cao như là Thâm Quyến, Bắc Kinh, Thượng Hải. Thâm Quyến giờ đây được gọi là thung lũng Silicon của châu Á. Một ví dụ điển hình cho việc từ copy sang cải tiến là Huawei. Hồi đầu, Huawei cũng bị chê là nhái thiết bị của Cisco hay là Nokia. Nhưng rồi họ tự đầu tư nghiên cứu, tự làm chip, tự phát triển công nghệ 5G. Đến năm 2019, Huawei đã vượt mặt cả Nokia và Ericsson để trở thành nhà cung cấp thiết bị viễn thông lớn nhất trên thế giới. Họ có hơn 3.000 bằng sáng chế liên quan đến 5G, nhiều hơn bất kỳ một công ty nào khác. Giờ thì ai dám bảo Huawei chỉ biết copy nữa. Mà không chỉ Huawei, còn nhiều cái tên khác như là Xiaomi, Oppo, Vivo cũng từng làm điện thoại giá rẻ nhưng bây giờ cũng tạo ra toàn flagship hết. Giờ thì đến phần thú vị nhất. Trung Quốc không chỉ cải tiến mà đang sáng tạo ra những thứ mà cả thế giới phải học theo. Đầu tiên là công nghệ trí tuệ nhân tạo. Trung Quốc là một trong những nước đứng đầu về AI, không thua kém gì Mỹ. Theo báo cáo của Đại học Stanford vào năm 2022, Trung Quốc chiếm hơn 40% số bài khoa học về AI được công bố trên thế giới, vượt xa Mỹ khoảng 20%. Họ có những công ty như là Baidu, Tencent, Centime. Những công ty này đang làm những thứ mà ngay cả Google cũng phải dè chừng. Ví dụ Centime chuyên về nhận diện khuôn mặt, công nghệ của họ được dùng khắp nơi, từ sân bay đến trung tâm mua sắm. Mình nhớ có lần đọc báo thì thấy bảo công an Trung Quốc dùng AI của Centime để truy tìm tội phạm trong đám đông chỉ trong vài giây. Độ chính xác là cực kỳ cao. Đây thì không phải là copy mà là họ tự nghiên cứu và tự phát triển. Rồi Baidu nữa. Năm 2023, Baidu đã triển khai dịch vụ taxi tự lái Apollo Go ở những thành phố lớn như là Thượng Hải, Bắc Kinh với hàng nghìn xe chạy thử. Một lĩnh vực nữa mà Trung Quốc cũng đang phát triển rất nhanh, đó là xe điện và năng lượng xanh. Xe điện thì Trung Quốc đang dẫn đầu thế giới. Trung bình mỗi năm họ bán ra hơn 6 triệu xe điện và chiếm hơn 50% thị trường toàn cầu. Những hãng xe điện của Trung Quốc giờ không chỉ bán trong nước mà còn xuất sang châu Âu, cạnh tranh trực tiếp với Tesla. BYD vào năm 2023 đã vượt mặt Tesla để trở thành hãng xe điện bán chạy nhất thế giới với hơn 3 triệu xe được bán ra. Còn về năng lượng xanh, Trung Quốc là nước sản xuất pin mặt trời lớn nhất ở trên thế giới, chiếm 80% sản lượng toàn cầu. Họ cũng đang dẫn đầu về công nghệ pin lithium-ion với những công ty cung cấp pin cho cả Tesla và BMW. Cụ thể là CATL. CATL giờ không chỉ làm pin mà còn nghiên cứu cả công nghệ pin thể rắn, hứa hẹn sẽ thay đổi cả ngành xe điện ở trong tương lai.
Cái này thì cũng không phải là copy mà là họ tự nghiên cứu, tự sản xuất rồi còn làm tốt hơn cả đây. Cái thứ ba đó là thương mại điện tử và thanh toán số. Điều này thì ai cũng biết, Trung Quốc đi trước cả thế giới về thương mại điện tử và thanh toán số. Alibaba, JD.com, Pinduoduo đã biến mua sắm online thành một phần không thể thiếu của đời sống người dân. Năm 2022, doanh thu thương mại điện tử của Trung Quốc đạt 2,1 nghìn tỷ đô la Mỹ, tức là gấp đôi so với Mỹ. Còn về thanh toán số, WeChat và Alipay giờ là một phần máu thịt của người dân Trung Quốc. Theo thống kê của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, có hơn 80% giao dịch ở những thành phố lớn là thanh toán số. Cái này thì Mỹ cũng đang phải học hỏi chứ đừng nói là copy. Thậm chí Việt Nam mình giờ cũng bắt đầu quét mã QR rất nhiều rồi. Điều thứ tư mà Trung Quốc cũng đang vươn lên đó là vũ trụ và công nghệ cao. Trung Quốc giờ cũng không chịu thua ai trong lĩnh vực vũ trụ. Năm 2021, họ phóng trạm vũ trụ Thiên Cung của riêng mình, rồi đưa xe tự hành Trúc Dung lên sao Hỏa, ngang hàng với NASA của Mỹ. Họ cũng phát triển mạng lưới vệ tinh Bắc斗cạnh tranh trực tiếp với GPS của Mỹ. Đến năm 2023, Bắc斗đã có hơn 400 triệu người dùng toàn cầu, từ dân sự đến quân sự. Đây là họ hoàn toàn tự làm, tự sáng tạo chứ không đi nhái của ai cả. Rồi siêu máy tính. Trung Quốc hiện có nhiều siêu máy tính nằm trong top 500 thế giới hơn bất kỳ quốc gia nào khác. Họ đã giới thiệu siêu máy tính Thiên Hà 3 với tốc độ tính toán nhanh gấp nhiều lần so với mấy máy của Mỹ từ năm 2023. Cái này thì không chỉ dừng lại ở việc nghiên cứu khoa học mà còn dùng ở trong quân sự, khí hậu, y tế, rất là đa năng. Một điều nữa Trung Quốc không copy mà khiến cả thế giới phải học theo, đó là đường sắt cao tốc. Họ có mạng lưới đường sắt cao tốc dài nhất thế giới, hơn 40.000 km. Tính đến năm 2023, chiếm 2/3 tổng chiều dài đường sắt cao tốc toàn cầu. Tàu của họ như là Maglev ở Thượng Hải chạy với tốc độ cực cao, nhanh nhất thế giới. Đến đây chắc nhiều người sẽ thắc mắc, tại sao Trung Quốc lại làm được những thứ khủng khiếp như vậy? Thì có một vài lý do chính. Thứ nhất là chính phủ Trung Quốc hỗ trợ rất mạnh, họ có chính sách rõ ràng, đổ tiền không tiếc tay vào công nghệ. Chính phủ Trung Quốc còn có kế hoạch dài hạn Made in China 2025, đặt mục tiêu dẫn đầu thế giới trong 10 lĩnh vực công nghệ cao, từ AI, robot cho đến năng lượng mới. Thứ hai, dân số đông, thị trường rộng lớn. Với hơn 1,4 tỷ dân, Trung Quốc có một sân chơi khổng lồ để thử nghiệm ý tưởng mới. Ví dụ như WeChat, nếu không có hàng trăm triệu người dùng sẵn sàng thử, làm sao nó phát triển nhanh đến vậy? Hay như xe điện, dân đông nên nhu cầu lớn, các hãng xe cũng vì thế mà tha hồ thử nghiệm và cải tiến. Và thứ ba là nguồn nhân lực chất lượng cao. Mỗi năm Trung Quốc có hơn 4 triệu sinh viên tốt nghiệp ở các ngành STEM, tức là khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học, gấp 8 lần Mỹ. Những người này là lực lượng chính để sáng tạo và nghiên cứu. Những kỹ sư gốc Trung Quốc từng làm ở thung lũng Silicon cũng về nước làm việc, mang theo cả kinh nghiệm lẫn ý tưởng. Và thứ tư ai cũng phải nể, đó là tinh thần học nhanh làm nhanh của người Trung Quốc. Dù ban đầu có copy thật nhưng họ không dừng lại ở đó mà luôn tìm cách cải tiến và làm tốt hơn. Giống như kiểu mình học võ, ban đầu thì học theo thầy nhưng mà sau tự sáng tạo thêm những chiêu thức mới. Trung Quốc có một tinh thần rất thực tế, cái gì tốt thì học xong thì làm cho tốt hơn. Và thứ nữa đó là cạnh tranh nội địa. Ở Trung Quốc thị trường cạnh tranh rất cao, công ty nào không đổi mới là chết, như là Alibaba, JD.com hay là Pinduoduo. Họ từng đánh nhau để giành khách hàng, buộc phải sáng tạo liên tục. Cái này được thúc đẩy, đổi mới sáng tạo rất mạnh. Nói tóm lại, gọi Trung Quốc là vua copy thì đã lỗi thời rồi. Họ đã đi một chặng đường dài, từ chỗ chỉ biết nhái lại đến cải tiến, rồi sáng tạo ra những thứ mà cả thế giới phải học theo. Năm 2023, Trung Quốc đã đăng ký hơn 69.000 đơn sáng chế quốc tế dẫn đầu thế giới, chi tiêu R&D hơn 400 tỷ đô mỗi năm. Những lĩnh vực như AI, xe điện, thương mại điện tử họ đang đi đầu. Nói không giờ những công ty Mỹ cũng phải sang Trung Quốc học hỏi chứ không phải là ngược lại nữa. Bạn nghĩ sao về quan điểm này? Đừng quên để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.